Kiểu phóng viên quá không ạ? Hay rồi, nó không chịu cho xe này cũng nhảy ra. Đến rồi. Nó dưới đây không? Không, không ăn đi, ông kệ cháu. Tiếp tục. Tiếp tục. Chặt hố đi, chống cái này cái cây chống này đi hả? Cháu mời ông ăn chè nha. Tắm cái tắm mát. Đây là chè vải hạt sen.